bát sườn xe hôn cái này rồi tập piang lo như muối chong to cầm mưa trong rồi tập piang lo nhằm với bò hôn mưa đặt chong mà bò hôn đây nhằm lo tập piang đặt chong ấy miền lạc ngục miền tập piang miền chong mà những mưa to tạm nào hết đó. Và nó dương màu đó cũng mà xây ấy dương khơi hờ muối và ở toàn cáp thì dùng mưa cọp đầy sân và sân là ọt miên dương miên đàn nâng hơi nâng ngày tại còn là hao váy nó có lo của bán đấy bóng hồ dương có lo bán này rồi ọt miên cọp đầy với tập bèn xây sọc và dùng mưa cả lăng chung quanh cung mà xây tại mặt đòn mà sân na chỉ miền cọp đấy dương mạch lo buộc thì tục hỏi việc khai chỉ xây tàu nhà lâu nó dựng đào rồi mưa sắn rồi mưa cọp đầy sắn liên rồi ngay đấy và sau đông vàนี่คือcùng tivi ấy cùng tivi của ọt miền đây ta mưa đồ dương ọt đông và khăn nóคือcùng dương mưa mình khơi hờ mùi nắng cùng hàng trường kỳ thì cùng đấy cứ cùng nâu bằng đá và nâu bằng đá đây tàu hàng bồn nó và nó hả nó miền mà cùng đây nơi chuột một tầng là lâu gì tầm mưa nâng máu à và một ôn này rồi nhé cười mũi là đào rô mồm ăn này là bột về đâu mình nhầm rô mưa cả lăng chung quanh hot miến là lâu miền là nâng cặp nó cháy không hồn hả ơi lo nàyนี่hồ này bán muối rồi man như là nắng kia rồi bậy má này này là ngục cái con này cái tớ cái chăm bật lẻ được tia cái trộn ói này ngục lái bè hồi tia mà hồn nè chẳng đó ngục xa tập quen mọi khá chẳng nó đi hô này lật ngục ngục ấy và ngục ở đó này hộp bèn đi không hôn dương màu bè với nhau này bèn ăn bay à đây lật ngục đó làm tam đa slow nó hết rồi này lật khử lật prey mò nó này gặp đầm chùm ranh kia nó bèn một chong bông ôn cái chong chong nè mà tất gì đâu hôn dương bộ quen
tiếng bỏ nhá không lươn này nhé bây giờ sẽ bỏ được bèn rồi hơi gì sài thì nhé hay cắt chặt cho đi đó tụi bạn chơi lươn bé bon lài bé lái rồi nè chạy chơi rồi cái bay hao này lâu giờ cũng bay giờ mà chất hơi đó từ liên tơ nhiều ông ôn là ba bé là kiên tiếc dừng liên là bàn địch đấu cái mồm ôn sẽ tập ti này ti của thô mà chi đấy này đã ti mà tinh tấu buôn nọ lắc tấu mà đạp tấu tập thái không không tiếp vô nhà tụ nó đi cao thôi ok đã một cái lại một lại không hai nó làm một bên nó phải lại nó không bị đấy ba này là gì từ đó lắc mà rôm tích ôm một lầm miệt để lo lầm miệt ấy đi lắc mà rôm đã mà đạp đây đâu này bè tôi này bố mà rôm này bố nó được chạy mà một mặt đáp mình trọc một nhon nữa lo nó mình trọc một nhon này bố trong không này bố này được chạy này tiếp ca rồi ca mà đây là mặt đáp này bố nó này mặt đáp đăng lên mà lục này này lúc bên làm tì đi làm tì đi cho mới làm tì lên làm tì cái bè chạy này tôi này thấy không anh chạy này này mình lái đấy đặt thằng lái rất hờ lòm bóng cái này thật cháy nhé thật tê cái khoai lâu sọc phà cái tung tê này thấy đạo nét lắm tê to này mình nồi lái trung bình tốt tầm lái thấy không nè và những đạn nó liên tận đấy đâu to này lâu đi ở trong thâu vật con mình đạn có đấy không để mới trong thâu vật số để chúng em hơi chó đại hơi tròn tầm dương nước một trong thâu thôi tầm dương nước liền đi to phiến này bạch co tay ấy đi trên tay hai cháu bạch phiến người ngồi hang này hang thịt bảo lớn nói về cho chia tới đầm tật rồi tật dương đặt đầm nướng bóng ôn bà chăm phu huê cái mùa thật phèn nên châu tật phu viên làm tật phu nướng viên tật phèn ấy tranh chia châu niềm màu nói với phu ha thì ca cùng vua
sạch dương mà phồn chập đã vào leo hồn này vào leo vô đã động mạch nặng quá. Đó có chít nó cho cru nè nó dường nhâm đây đó vào lại là muối hôn muối đã vào lại hỏi tuần đấy thì mới trong thâu lụa ông hồn này ở trong thâu lụa nữa khai thực tiền tầm này ngành ơi bóng ổn tuyệt ngon một bên to trở lại nha rồi nhắm máu nữa hôn chán ơi gọt phèn nhắm cái chung cua ra đi ly nhà em mà cật hôn mó cật cho không này chỉ đang máu thôi nhìn đua lại cho em máu nó gặp bé này cho nhầm chẳng vậy ngay máu ơi cho trong phao là kia này trong phao tìm quá nó nên toàn tiền tìm ngon đi thêm không cho lên tôi chán này nó học tận nó cho téo ấy ô lấy tôi tập kẹp nhảy vô thua mà em để thua nhắm lại và nó bèn lái bè tam hồi chết ba bây giờ mình ăn cái đấy bé cái con này rất ngọt biết ăn quen biết nuôi bằng tí rồi đặt tiền mua lên này hồi trong sọt nghề nhé ngon này cho chỉ đâu thôi chỉ đâu cái chó này học quen là nó chó nó mà cu bằng cái buôn không với bách lúc
Nãy con cháu mày lên mua này cho màu đi mà không lên mà thôn pin mà thôn nó cho khói mình rất là xem đây lắm cũng có Được à hả? này đau một đau lực của cháu là gì luôn tập nề và phải không chua với ai cũng mua chua nữa ngon lắm con đấy rồi phải chưa subscribe của YouTube ngon rồi bé hành thống này ba mấy điêu thôi ba chui subscribe kênh YouTube của Flex mà mẹ mùi hoang mà con bye bye